xin giới thiệu đến quý vị và các bạn tiếp một em họa mi rất thuần mà tôi cũng vừa tuyển ở bản với tối qua. Vâng, lông đuôi đang rất bẩn và đang bê bết, cho nên là quý vị và các bạn có thể nhìn thấy sơ sơ. Đấy, chỉ cần tắm một cái là mượt là sạch hết cái lông đuôi, sạch hết cái chất kết dính ở lông đuôi cây đê. Cái chất kết dính đó là gì? Là cám, là phân và dính nước vào thôi. Thì toàn bộ lông nó lại suôn và nó mượt ra rất là đẹp. Đấy, dáng ngũ trường lông đậm đà rất đẹp, tổng thể rất đẹp, chim mới tuyển về hôm qua. Và bây giờ tôi sẽ tiến đến gần để bắt đầu làm em nó hot xem nào. Xem nó hot chưa. Up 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 up. Vâng, thưa quý vị và các bạn, vậy là quý vị và các bạn cũng đã được quan sát em nó đúng không ạ? Đã nhìn thấy rồi, rất là thuần đó ạ. Và rồi, chim rất đẹp, rất dễ hot, hàng VIP ạ. Và những hàng này giá nó cũng hơi nhỉnh lên một tí nhá quý vị nhá. VIP ạ. Đấy, chân vàng, tôi khẳng định là chân vàng đuôi xòe. Đây trong này là chưa căng hết phông đâu, vì đang mới về, đang lạ chỗ rồi. Em này mà khi căng lên rồi, khi lãnh địa đã quen thuộc rồi, tự tin thì hót xòe, hót múa này, chân móng mèo này. Đấy, chân vàng này. Ở đây là chân vẫn đang bẩn, vẫn đang dính cám nhá. Mà tôi thì chim mang về tối hôm qua, hôm nay mà hót là tôi quay video luôn, chứ không cần phải chờ tắm giặt gì cả. Bởi vì tôi còn bận việc cơ quan nhà nước, cho nên là cứ hót là tôi đăng video luôn, để cho anh em nào lấy là lấy luôn, chứ không có chờ phải tắm sạch hay là tắm mượt mà để làm hàng làm gì cả. Đấy, chim có thế nào đăng đúng như vậy, quý vị và các bạn lưu ý nhá. Đấy. Up bộ rất to, trên 70 và đánh cũng rất tốt. Em nó hôm qua ở lồng bên phải ở trong bản tôi cho thử đánh với em họa mi mơ cánh, em nó lồng bên phải đánh rất bệt ạ. Đấy. Vâng, và vừa rồi anh Trường ở Đà Lạt nhận chim của tôi, anh cũng có chia sẻ lại là chim về từ tay anh ấy, anh cho tắm xong anh ấy bảo rằng đẹp hơn ở trong video của Hải Quân rất nhiều. Anh ấy cười rất thoải mái và rất thú vị, tôi cũng rất thích, tôi cũng rất vui. Và quả thật đúng như vậy, bởi vì chim ở đây tôi không cho tắm, tôi đã quay video rồi, miễn là hot là tôi quay video ngay rồi. Chứ còn nếu mà tôi cho tắm nắng tắm nước rồi tôi làm hàng cho đẹp đẽ thì đương nhiên là sẽ đẹp hơn rất nhiều. Nhưng có lẽ là chim quan trọng là tố chất, cho nên là tôi cũng không có thời gian để làm hàng những việc đấy. Nhưng tôi sẽ chia sẻ lại để quý vị và các bạn nắm được bắt được là chim ở với tôi với điều kiện hoàn cảnh như vậy. Đấy, để quý vị và các bạn có cái hướng chăm sóc tốt. Em họa mi này văn võ song toàn, bộ trên 70 và đánh cũng rất tốt. Hôm qua nó thử lửa, có test lửa ở trong bản rồi. Em nó ở lồng bên phải, cho đánh thử với một em họa mi mơ. Em họa mi mơ tôi cũng lấy về nhà tôi rồi. Đấy, em họa mi mơ ở lồng bên trái đánh cũng rất tốt và cũng rất thuần. Đấy, hót xòe rất đẹp, múa cánh, bộ to hót xòe múa cánh, đánh tốt, văn võ song toàn, chơi kiểu gì cũng được. Đúng là đa tài, họa mi đa tài. Vâng, đây là tin nhắn. Đây là tin nhắn của anh Trường này ở Đà Lạt này. Tôi gửi chim cho anh từ hôm 20 tháng 3 này, quý vị nhìn này, 20 tháng 3 này. Đấy, tôi bảo anh là khoảng 11 giờ liên hệ với xe Tài Thắng Đà Lạt này.
để nhận này. Còn cửa công thì tôi sẽ gửi cho anh sau vì lô hàng mới đang sản xuất ạ. Đấy. Thế thì thưa quý vị các bạn là cái anh đặt tôi cửa công nhưng mà mấy nữa tôi mới gửi cho anh bảo ok bạn. Và hôm nay là thứ năm ngày 22 tháng 3 2018, anh đã nhận được hàng rồi. Thank you bạn, chim rất sung. Ok anh chăm tốt và giữ gìn nhé. Cảm ơn bạn. Con 2212 đã sổ, đã thử lửa rồi, rất hay. Đấy, anh cũng chia sẻ lại bởi vì là con 2212 là hôm trước anh đã lấy trước rồi. Thế còn con mà tôi mới gửi anh đây là 2229. Đấy, quý vị và các bạn có thể vào xem video 2229 và tôi comment ở dưới phần nhận xét là đã chuyển cho chủ nhân ở Đà Lạt. Đấy, tôi cũng nhắn lại là vậy tốt rồi anh, chúc mừng anh nhé. Đấy, anh bảo rằng là chim về tắm phơi nắng nhìn đẹp hơn trong video của Hải Quân, kha kha. Đấy, anh cười, tôi rất khoái chí. Anh khoái mà tôi cũng thấy vui lây. Vâng ạ, ở đây em lấy về là quay video để đăng bán luôn. Em còn đi làm cơ quan nhà nước nên không có thời gian cho tắm ạ. Đấy, tôi cũng chia sẻ lại với anh đúng như vậy. Rồi, ok nhá. Up. Tôi lại tiến lại gần để cho em này hot, chắc đang hơi lạ chỗ một tí. Thôi, chỉ cần cho hot thế thôi, cho em nó nghỉ ngơi một tí nhỉ. Vì hôm qua mới lấy về mà quý vị. Quan trọng là tố chất thế là biết rồi, chất thế là biết rồi đúng không ạ? Đấy. Tôi sẽ cất đi cho nghỉ ngơi nhá. Chắc còn đói, còn phải nghỉ ngơi tí đã. Rất máu đấy, nhìn ạ, bộ to đấy. Quý vị và các bạn nào có nhu cầu liên hệ với tôi sớm nhá, không em này cũng sẽ rất nhanh bay thôi.